Chào mọi người, mình là Phạm Hữu Dư, mình đến từ vietdesigner.net. Hôm nay thì mình sẽ làm cái clip hướng dẫn sử dụng máy cắt cầm tay, hay còn gọi là máy mài cầm tay, dành cho những bạn nào mà đang bắt đầu tìm hiểu và muốn sở hữu một cái máy cắt như thế này để có thể làm những vật dụng trong gia đình do chính tay mình làm. Thì mình thì cũng chỉ là cái người nghiệp dư thôi, cũng đang tập tành làm, nên biết cái gì thì chia sẻ đó. Vậy nên mà nếu mà làm clip này có cái gì sai sót thì mong anh em thấy thì góp ý là sự giùm mình nha. Rồi đầu tiên thì mình sẽ giới thiệu sơ qua về cái máy cắt cầm tay cho các bạn hiểu thêm về nó nha. Trước hết đây các bạn xem, đây là một cái máy cắt cầm tay này, có nhiều nhãn hiệu khác nhau, thì giá dao động hiện tại là 300-400-500 ngàn một cái, loại mà trong nước á. Còn loại mà hàng Nhật nội địa thì có thể lên tiền triệu. Thì mình mua mấy trăm ngàn xài đủ rồi đó. Rồi thì đây em cái cầm tay cơ bản là đây cái dây nguồn đó. Rồi đây là cái thân máy. Rồi đây là cái quan trọng nhất là cái lưỡi cắt này các bạn đó. Tức là khi mà muốn cắt cái gì thì mình sẽ có cái lưỡi tương ứng. Thì hiện tại là mình đang gắn cái lưỡi là lưỡi cắt gỗ đó, các bạn xem là lưỡi cưa đó. Ngoài ra thì có những cái lưỡi như là lưỡi cắt sắt nè đó, hay là lưỡi mài nè, hoặc là lưỡi đá mà cắt gạch nữa. Nói chung là nhiều loại lắm. Thì mình tùy vào mình muốn cắt cái gì thì mình sẽ thay cái lưỡi đó vào. Thì để mà thay lưỡi thì các bạn sẽ có một cái đây, cái khóa đi kèm máy khi mua máy nè. Cái khóa này nè, lát nữa mình sẽ thao tác cho các bạn xem cách mở tháo lắp một cái này đó. Rồi máy thì như vậy, đơn giản như vậy thôi. Và máy thì máy này thì nó có công tắc mở đây nè, bật tắt này nè đó. Nhiều máy thì nó sẽ có công tắc bật ở đây, bật mở ở đây. Còn máy này thì có công tắc mở ở đây đó. Rồi thì đơn giản thì cái máy mài nó chỉ như vậy thôi. Rồi quên nữa, okay. Ngoài ra thì máy cắt nó thường sẽ có một cái bảo vệ như thế này nè các bạn. Cái này để bảo vệ khi mà cắt nó an toàn hơn. Thì nhiều người thợ người ta hiện nay là họ hay mở này ra để mà cắt cho nó thoải mái, nhưng mình khuyên các bạn nên giữ cái này lại đó, để mà an toàn hơn. Ngoài ra thì nhiều máy nó sẽ có thêm một cái tay cầm ở đây nè, tay cầm gắn như đây nè, để mà khi mà mài có nó cố định lại. Nhưng mà máy mình không có, không sao, cái đó thì không quan trọng. Có thể cầm hai tay vậy mình cố định cũng được nè đó. Rồi thì vậy thôi. Rồi bây giờ thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách sử dụng cái máy cắt này nha. Đầu tiên thì các bạn đây, như mình đây mình vừa mới tháo cái lưỡi ra rồi, bây giờ mình sẽ tiến hành lắp lại cho các bạn xem. Trước hết là các bạn nên lưu ý là nếu mà cái lưỡi cắt đá cắt của mình á, cái lỗ nhỏ thì mình sẽ xoay qua cái đầu nhỏ này đó. Rồi nếu mà cái lỗ bự thì mình sẽ quay qua đầu bự này. Thì bây giờ giả sử như mình sẽ lắp cái lưỡi cắt sắt nha, thì mình sẽ quay vào đầu nhỏ để đây. Rồi tiến hành là để cái máy lưỡi cắt vào, nó vừa khít luôn nè. Rồi bây giờ mình sẽ lắp cái đầu này, cái đầu mà có 4 lỗ này nè, 4 hoặc 2 lỗ tùy là máy đó. Rồi bây giờ thì nó sẽ mình sẽ nói chung là mình sẽ dùng cái khóa này nè để mình cố định chắc, siết chặt là cái này lại. Bây giờ nó còn lỏng lắm, thì để siết chặt thì mình sẽ ấn vào nút đằng sau nè, ấn vào đằng sau nè, xong rồi cầm cái này siết vào. Siết thì dặn theo chiều kim đồng hồ, siết cho cứng cứng chút xíu nha, chứ lỏng quá là không được. Rồi xong thì cũng cứng rồi nè. Cơ bản là mình đã vừa lắp xong cái đá cắt nè. Thì nếu mà các bạn muốn thay thì các bạn cũng chỉ ấn vào nút này và gỡ ngược chiều kim đồng hồ ra để mà gỡ ra là thay cái lưỡi khác thôi đó. Rồi xong, cơ bản là mình đã gắn xong cái đá cắt nè các bạn xem. Bây giờ là máy là mình đã chuẩn bị có thể cắt được rồi. Thì sau khi mà cắt rồi á thì các bạn sẽ cắm cái này vào ổ cắm rồi đó, thì các bạn sẽ bật công tắc. Đây, bật công tắc
thì chưa có cắm điện nữa chưa. Thì bật công tắc rồi thì các bạn lưu ý nè, mình sẽ nếu mà cắt á thì bạn sẽ cầm bên đây, tức là cái lưỡi cắt á, nằm bên tay trái. Lưu ý là không nên làm tay phải nha, nó sẽ nguy hiểm. Nói chung là theo cái gọi là cái nguyên tắc mà cầm máy cắt cầm tay, các bạn sẽ cầm để đưa cái lưỡi cắt nó nằm bên trái của mình đó, rồi cắt vậy nè đó, cứ cầm cắt và cắt á để cho an toàn các bạn và cho nó chính xác á, thì các bạn cắt một vật thể gì đó, cắt đá hoặc là cắt sắt hoặc là cắt gạch gì đó, thì các bạn để vuông góc mà cắt đó, cắt nó, chứ không có nên chứ đừng có để mà xéo này nha, nó dễ bị vặn đá rồi này nọ, bể đá rồi nè, nguy hiểm lắm. Thì clip này thì mình sẽ hướng dẫn sơ các bạn sử dụng máy cắt thôi, nói chung đơn giản lắm các bạn. Thì clip sau á, ở video lần sau á, mình sẽ làm trọn bộ luôn là các nguyên tắc an toàn khi mà sử dụng máy cắt cầm tay. Bởi vì cái máy cầm tay này nè, coi đơn giản, sử dụng đơn giản vậy thôi, chứ mà nếu các bạn sử dụng ẩu á, là nó nguy hiểm lắm nha, nó có thể gây ảnh hưởng tính mạng mình luôn á. Thành ra là nên bảo đảm nguyên tắc thì các bạn sẽ xem ở video tiếp theo của mình nha. Còn video này mình sẽ sử dụng cơ bản thôi, thì cơ bản là như vậy thôi. Gắn đá cắt vào và cắm điện vào và công tắc, rồi sẽ cắt heo cái như nãy mình nói vậy, là bên lưỡi cắt nó sẽ nằm bên tay trái, cắt vuông góc với vật thể. Còn với mài á, nếu mà lưỡi mài thì đây lưỡi mài, ví dụ như lưỡi mài nè, thì các bạn sẽ mài, hay là chung là cái phần mài này nè, nó sẽ hơi chậm nhẹ vào lưỡi sắt á, chứ đừng có ấn mạnh vô cũng nguy hiểm. Mình chỉ mài đây, ví dụ như mình mài cái này đi thì mình sẽ chà nè đó. Thì cái mài dễ rồi, không có quan trọng cắt là phải vuông góc và đừng ép quá nha, ép quá cũng bể. Nói chung là mình cắt vừa thôi, vừa đủ lực thôi là xong. Đó là cái cách sử dụng máy cắt. Rồi bây giờ thì mình sẽ bắt đầu thao tác thử cho bạn xem nha. Rồi bây giờ thì mình sẽ thao tác thử cắt với sắt nha. Thì điển hình là đây là cây sắt hộp vuông, mình sẽ cắt cho các bạn xem, cắt đứt luôn cái đất sắt này nha. Mở máy nè. Đây các bạn xem đó, mình cắt từng cạnh như vậy đó. Nói chung là mình phải cắt từng cạnh nha, tại vì chứ mình cắt sâu vô nữa là nguy hiểm. Mình cắt mỏng ngoài thôi, cắt sắt là đó. Rồi bây giờ thì mình sẽ tiếp tục ví dụ thêm một cái nữa là sẽ cắt gỗ cho các bạn xem nha. Thì mình vừa mới thay cái lưỡi cắt gỗ, lưỡi cưa vào nè. Bây giờ mình sẽ thử cắt cái khúc gỗ này nha các bạn. Công tắc nha. Rồi đây các bạn xem, khá là đẹp đúng không, khá là tròn đó, rất là dứt khoát, rất là nhanh gọn. Rồi thì nãy giờ thì mình đã giới thiệu sơ qua về máy cắt và nói sơ qua về cái hướng dẫn sử dụng cái máy cắt này. Đồng thời là mình cũng có làm thử hai cái ví dụ cắt sắt và gỗ cho bạn xem. Thì đấy các bạn xem, nói chung là cái việc sử dụng máy cắt này nó rất là đơn giản các bạn ơi. Quan trọng là mình tuân thủ theo cái
an toàn lao động là mình cứ thế mình làm thôi. Thì như nãy mình nói rồi, mình sẽ làm một cái clip hướng dẫn chia sẻ toàn bộ kinh nghiệm mà sử dụng cái máy cắt này cho an toàn nhất có thể. Thì các bạn nhớ xem nha, nói chung là phải xem, tại vì cái đó rất quan trọng để mà có thể an toàn cho chính bản thân. Mà có gì thắc mắc thì cứ bình luận, mình sẽ trả lời. Còn anh chị em nào mà thấy nó còn thiếu sót gì thì cũng vui lòng là comment góp ý cho mình để mình hoàn thiện hơn ở những video sau nha. Thì một lần nữa thì mình xin khuyên các bạn là những ai mà có nói chung là có cùng sở thích thì nên mua một cái máy như thế này. Có mấy trăm ngàn một máy thôi nhưng mà nó rất là hữu ích trong cái nhiều việc trong gia đình. Thành ra là các bạn nên có một cái máy như thế này và học cách sử dụng nó. Thì cảm ơn các bạn đã xem video này nha. Nhớ đăng ký để mà theo dõi những cái video tiếp theo liên quan tới nó và những sản phẩm khác trong gia đình. Rồi, cảm ơn các bạn đã xem. Các bạn ơi, mình đang trong quá trình xây dựng nên một cái ngôi nhà vườn lý tưởng nhất có thể. Chính vì vậy trong quá trình này mình sẽ thu thập và tổng hợp lại những kiến thức mà mình học hỏi được để up trên kênh YouTube này. Chính vì vậy những bạn nào mà đang quan tâm thì có thể đăng ký theo dõi kênh YouTube của mình bằng cách là vào cái địa chỉ này youtube.com/bhd-designer, hoặc là các bạn tìm kiếm tên của mình trên khung tìm kiếm là Phạm Hữu Dư để mà click đăng ký subscribe. Đây, đăng ký subscribe, theo dõi những cái video của mình trên YouTube mà mình upload mỗi ngày. Và các bạn có thể ấn thêm vào cái nút cái hình chuông này để mà có thể nhận được thông báo dễ dàng hơn. Rồi, ok. Và tiếp theo, nếu như các bạn cũng có sử dụng Facebook thì các bạn có thể like cái fanpage của mình là Nhà Cụ Dư để mà theo dõi tin tức dễ hơn, và có thể tham gia group yêu nhà vườn để mà cùng nhau giao lưu, chia sẻ kinh nghiệm. Và các bạn cũng có thể kết bạn với mình ở Facebook cá nhân là Phạm Hữu Dư. Đây, link đây. Thì những cái link Facebook và link YouTube thì mình sẽ để ở mô tả video, ở mỗi video. Các bạn có dễ dàng click vào và để giao lưu với mình. Rồi, ok, cảm ơn các bạn ha.